Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Hành trình sau hơi thở cuối. Tập 6. Trong Bardo có gì? Trong tập trước, cái chết đã được nhìn. Không chỉ như sự kết thúc của thân xác, mà là thời điểm tâm có thể chạm đến tầng sâu nhất của chính nó. Đây cũng là lý do Mật Pháp đặc biệt coi trọng khoảnh khắc này. Tiếp nối điều đó, tập này đi vào phần dễ gây tò mò và cũng dễ hiểu sai nhất. Những hình ảnh xuất hiện trong trung ấm. Rốt cuộc là gì? Khi nhắc đến trung ấm, Bardo, rất nhiều người lập tức hình dung ra những cảnh tượng mạnh. Ánh sáng chói lòa, các vị thần hiền hòa, những hình tướng dữ dội, thậm chí là các cảnh đáng sợ giống như ác quỷ hay sự phán xét. Chính những mô tả này khiến trung ấm trở thành đề tài vừa cuốn hút, vừa dễ bị hiểu sai nhất trong Phật Pháp Tây Tạng. Geshe Georges Dreyfus, một học giả Phật Pháp Tây Tạng, đồng thời là tu sĩ đã trải qua nhiều năm đào tạo nghiêm ngặt trong hệ thống tu viện truyền thống, dành khá nhiều thời gian trong bài giảng của mình để làm rõ vấn đề này. Với vị trí vua ở trong truyền thống, vừa là người nghiên cứu học thuật, ông đặc biệt nhấn mạnh rằng cách hiểu trung âm quan trọng hơn rất nhiều so với việc nhờ các hình ảnh được mô tả. Một trong những nhầm lẫn phổ biến nhất, theo Geshe Georges Dreyfus, là việc hiểu các mô tả trong trung âm theo nghĩa đen, xem đó là những cảnh giới hay thực thể tồn tại độc lập ở bên ngoài. Ông nói rất rõ, những hình tướng xuất hiện trong Bardo không phải là các vị thần đang đứng chờ sẵn. Ở đâu đó, câu nói này không nhằm phủ nhận kinh văn, mà để nhắc rằng nếu đọc các mô tả ấy một cách máy móc, tin y nguyên theo mặt chữ, thì trung ấm sẽ bị hiếu lệch khỏi tinh thần Phật Pháp. Trong Phật Pháp Tây Tạng, những gì xuất hiện trong Bardo trước hết được nhìn là biểu hiện của tâm. Khi thân thể đã tan rã, tâm không còn dựa vào giác quan vật lý như khi còn sống. Những khuynh hướng sâu kín, những dấu ấn nghiệp lực, những thói quen tâm lý tích lũy suốt đời không còn bị che phủ nữa. Chúng hiện ra rõ ràng hơn, mạnh mẽ hơn. Geshe Georges Dreyfus giải thích rằng, trải nghiệm này rất giống với giấc mơ. Khi mơ, con người có thể thấy đủ loại hình ảnh, cảm xúc, thậm chí rất sống động, dù không có bất kỳ sự việc nào xảy ra bên ngoài. Khác biệt ở chỗ, trong trung âm, những trải nghiệm ấy không bị thân xác và môi trường vật lý làm dịu đi, nên chúng có thể trở nên rất mạnh. Trong các bản văn Mật Pháp, người ta nói đến những hình tượng an lành và những hình tướng phẫn nộ. Với người chưa quen, điều này dễ bị hiểu thành thiên thần và ác quỷ theo kiểu đối lập. Nhưng Geshe Georges Dreyfus nhấn mạnh rằng, cách hiểu đó không phù hợp với tinh thần Phật Pháp Tây Tạng. Những hình tướng an lành biểu trưng cho các phẩm chất giác ngộ như sáng suốt, rộng mở, từ bi. Những hình tướng phẫn nộ biểu trưng cho năng lượng mạnh mẽ, quyết liệt, phá vỡ vô minh và bám chấp. Chúng không đến để thường hay phạt. Chúng chỉ phản chiếu trạng thái tâm đang trải nghiệm chúng. Geshe Georges Dreyfus có một nhận xét rất đáng suy ngẫm. Không phải hình tướng làm người ta sợ, mà là phản ứng của tâm trước hình tượng. Nếu tâm quen phản xạ bằng sợ hãi, chống cự, phân biệt, thì ngay cả những biểu hiện không mang ác ý cũng có thể trở thành đáng sợ. Nếu tâm đã quen quan sát, buông lỏng, thì ngay cả những hình ảnh dữ dội cũng không nhất thiết gây hoảng loạn. Ở điểm này, trung ấm giống như một tấm gương phóng đại. Nó không tạo ra điều gì mới, mà chỉ làm rõ những gì đã có sẵn trong tâm. Một điểm quan trọng khác mà Geshe Georges Dreyfus nhấn mạnh là không có hai người nào trải nghiệm trung ấm giống hệt nhau. Những gì xuất hiện phụ thuộc rất nhiều vào thói quen tâm, nền tảng tu tập, văn hóa, niềm tin và nghiệp lực của từng cá nhân. Vì vậy, không thể lấy mô tả trong kinh văn rồi áp đặt rằng ai cũng sẽ thấy y như thế. Phật Pháp Tây Tạng không đưa ra một kịch bản cố định cho mọi chúng sinh. Nó chỉ ra cách tâm vận hành khi không còn thân xác. Chính vì vậy, trung âm vừa được xem là nguy hiểm, vừa được xem là cơ hội. Nguy hiểm vì tâm lúc này rất dễ bị cuốn theo phản xạ quen thuộc. Sợ hãi sinh ra cảnh đáng sợ, bám chấp sinh ra cảnh níu kéo.
Mọi thứ diễn ra nhanh và khó kiểm soát. Nhưng cũng là cơ hội, vì mọi hiện tượng đều bộc lộ rõ là do tâm khởi lên. Nếu có đủ tỉnh táo, đây là lúc con người có thể trực tiếp thấy điều mà Phật Pháp luôn nhấn mạnh. Mọi kinh nghiệm đều khởi từ tâm. Jesse Georges Dreyfus cũng cảnh báo rằng, nếu quá chú ý đến việc sẽ thấy gì trong trung ấm, người tu rất dễ đi lệch hướng. Việc mai tìm kiếm hình ảnh, cảnh giới hay trải nghiệm đặc biệt chỉ là tiếp tục thói quen hướng ra bên ngoài. Trong khi điều cốt lõi của Phật Pháp Tây Tạng là quay lại nhận diện chính tâm đang trải nghiệm. Hình ảnh chỉ là biểu hiện. Cách tâm phản ứng mới là điều quyết định. Tập này của Hành trình sâu hơi thở cuối không nhằm làm giảm giá trị của những mô tả phong phú trong Phật Pháp Tây Tạng, cũng không phủ nhận kinh nghiệm tâm linh. Mục đích chỉ là đặt chúng về đúng vị trí của mình. Không phải thiên đường hay địa ngục theo nghĩa tuyệt đối. Không phải thiên thần hay ác quỷ theo nghĩa đối lập. Mà là những biểu hiện sinh động của tâm khi không còn thân xác che phủ. Ở tập tiếp theo, hành trình sẽ đi sang một chủ đề rất đặc biệt. Mong du tỉnh thức và sự chuẩn bị cho trung ấm. Vì sao Phật Pháp Tây Tạng xem giấc mơ là một môi trường tu tập quan trọng? Và vì sao người tỉnh trong mơ lại có lợi thế lớn khi đi qua Bardo? Để hiểu điều đó, cần quay lại một trải nghiệm mà ai cũng từng có, nhưng rất ít người để ý. Giấc mơ, nơi tâm đã quen hoạt động mà không cần thân thể. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phạt Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.